là cô dâu. Đang cười chú rể là ai? Và sau một ngày mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nắm ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia sát bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc. Cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia sớt bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc. Chồng đôi mình
này ta sẽ có nhau nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sắc già, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương vào đầu xuân chứa tràn chuyện tình. Trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã lên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang. Tình dân muôn ngàn, em lo gì thời gian. Mùa thu sẽ chết, mùa đông rồi qua mau. Ngày vui đến gần, không gian rồi vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sắc già, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương vào đầu xuân chứa tràn chuyện tình đôi mình. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương vào đầu xuân chứa tràn chuyện tình đôi. Em vui.
anh luôn một lòng, không bao giờ lại đôi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời tình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cùng gian dối lọc lừa em ơi. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, em chẳng sợ điều gian khổ rêu neo. Anh ước mong sao chúng ta luôn quận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu may mắn mà. Em ước mong sao chúng ta luôn quận mà tình yêu mãi mặn mà. Chờ lâu ta lại tìm nhau,
nội thành, dâu hiền dễ thao đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng, gặp ai cũng chào, gặp ai cũng mừng, gặp ai cũng chào, gặp ai cũng mừng, gặp ai cũng chào, gặp ai cũng mừng, gặp ai cũng thay đổi, xin quý ông bà cho tôi biết
Nếu không, tôi xin tiến hành trình lễ. Ông đại diện bên nhà gái thì ông xuống chờ kẹp rồi cũng xuống với tôi. Nhưng mà giờ cái lễ hôm nay á, thì như hôm trước á, thì cái ngày năm rồi á, thì cũng bệnh hoạn á, nên đình lại. Rồi mấy bạn anh xui thôi, chừng nào hết dịch á, hoặc sang năm rồi mình chọn cái ngày nào nó sạch sẽ rồi mình tiến hành để làm đám cưới cho hai đứa. Đó thì giờ tôi thấy hôm đó thì cũng giờ dòng họ hai bên. Thì bây giờ thôi tôi nói với anh đó là coi như giờ mình đốt nhang cho ông bà với Phật để cái đòi rồi trái cây như vậy rồi mình cúng rồi mình rước vợ đưa dâu khỏi lễ gì hết. Không có lên đèn thì không có gì hết. Dạ, đốt nhang thì lại đi cây cúng cho cái bà lễ mà dùng khai họp bên gái giới thiệu chú lễ có ăn không, nếu mà có thì cái này thôi đi anh, coi như này cũng đã ra mắt làm lễ hôm trước rồi thì hôm nay cũng như là mình để rước dâu rồi ví dụ cho bên nhà gái và ảnh biết bên nhà trai vậy thôi. Đó, giờ cho hai đứa có cái lễ cho nó đúng như hình như ngày trước vậy đó. Giờ hôm trước thì qua thì làm cũng ra mắt cho bà đi đâu có là tập trung đông được. Hội đồng gia tộc họ nhà gái và hai họ hôm nay là ngày 21 tháng 3 năm 2021, là ngày 9 tháng 2 năm Tân Sửu, là ngày lành tháng tốt. Đúng hẹn, họ nhà trai đến xin trình lễ rước dâu. Họ nhà trai có đem đến đây 6 mâm hợp vật, 1 mâm trà rượu, 3 mâm trái cây và 2 mâm bánh. Xin khui phẩm vật trước cúng cụ huyện thân tổ gia tiên. Sau đó quý ông bà, cô bác, anh chị dùng lễ thảo và quyết trình quý tâm. Thank you.
trầu nên nghĩa phu thê. Mẹ cha đã định em dìa với anh hết rồi, áo tím áo xanh bây giờ em đã có anh là chồng. Lấy nhau từ vỡ tan tình nghèo trên sông bồng bềnh gieo neo, quý nhau là tấm lòng son gian nan vẫn giữ vẹn tròn thủy chung. Đồng lòng, đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng, đồng lòng làm lễ tốt ngày. Hai gia đình đã chọn ngày này làm lễ thành hôn cho cháu Hoàng Nam và cháu Mỹ Hân. Gia đình có mời bà con thân tộc bên nội bên ngoại và gọi cho chồng này như thế nào. Đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông. Vợ chồng mình nhớ thương nhau suốt đời nghe em. Bao năm chung sống thuận hòa, bao năm tình nghĩa mặn mà đậm đà lửa hương. Dù đời một nắng hai sương, dù đời một nắng hai sương, ta có thiên đường tình yêu. Cháu Hoàng Nam, cháu Mỹ Hân, cháu Trưởng Thành, cháu Cấp Bình, cháu Gia Quy, ngày lễ thành hôn của hai cháu. Một giây đến dự đông đủ như thế này thật là tốt đẹp thật cho gia đình. Công tâm nào hơn là công chân thành dưỡng dục của cha mẹ. Mỗi hai con đi ngày hôm nay để thành hôn hai con thì không bao giờ quên ơn cha mẹ. Hai con kính dâng cha mẹ hung rượu để tỏ lòng biết ơn cha mẹ. Đồng lòng, đồng lòng tất cả biển đông, đồng lòng, đồng lòng tất cả biển đông, đồng lòng, đồng lòng tất cả biển đông, đồng lòng, đồng lòng tất cả biển đông. Bao năm chung sống thuận hòa, bao năm tình nghĩa mặn mà đậm đà lửa hương. Dù đời một nắng hai sương, dù đời một nắng hai sương, có nhau ta có thiên đường tình yêu. Đồng lòng, đồng lòng tất cả biển đông, đồng lòng, đồng lòng tất cả biển đông, đồng lòng, đồng chồng từ đây xa phút long đông, chàng về đã có thiếp mong. Chúc
mừng hai họ một nhà, chúc mừng gió mưa thuận hòa, đường đi tuy có không xa, đường về trong tiếng hoa ca, chúc nàng đường luôn hạnh phúc bên người chồng yêu mặn mà, chúc chàng tình xuân đậm đà, một nhà nồng ngát hương hoa. Nay chim đã sơ lầm, tình ta nên duyên vợ chồng, từ đây xa phút lâu. Để đã ban tặng tất cả chúng ta một món quà, đó chính là tình yêu. Thật vậy, tình yêu đến với mỗi người mỗi khác, như bài thơ sống của Xuân Quỳnh. Bàn tay nghe tình thân đã bước đi đầu tiên cái con đường đầy hạnh phúc của mình. Đôi biên gương thật là hạnh phúc, Hoàng Nam và Mỹ Hân. Và ngày hôm nay chú rể Hoàng Nam và cô dâu Mỹ Hân đã chính thức bước vào ngưỡng cửa hôn nhân với sự chúc phúc của toàn thể quý vị quan khách quý. Và giờ đây trên đài hạnh phúc sẽ cho phép chú rể Hoàng Nam và cô dâu Mỹ Hân xin được phép trân trọng kính chào toàn thể quý vị quan khách. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị quan khách, kính thưa quan viên ngay họ, kính mến. Để có được ngày vui, ngày hạnh phúc hôm nay, tôi có bắt đầu quên công ơn sanh thành dưỡng dục của ông bà, ba mẹ. Thưa quý vị, tài đảnh người cha, người mẹ luôn là trụ cột kinh tế của gia đình. Và cho dù vất vả thế nào, ba mẹ vẫn làm việc vất vả để nuôi cho hai con Hoàng Nam và Mỹ Hân khôn lớn từng ngày. Và làm cha, làm mẹ, ai mà chẳng mong muốn con cái mình trai đứng lên thì dựng vợ, gái đứng lên thì gả chồng cho yên về gia thất. Và giờ đây xin được trân trọng giới thiệu chủ hôn của hai bên gia đình. Về phía họ nhà trai, xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Văn Hoàng, bà Nguyễn Thị Thúy, ấp Quang Huy, xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long. Xin mời quý ông bà về hàng ghế danh dự của mình và cùng tiến lên lễ đài để chúc mừng hạnh phúc với con của mình trong ngày hôm nay. Mẹ cha, chúng tôi cũng trông thấy sự kiện vô cùng to lớn và quý báu của ông Nguyễn Văn Dũng, bà Đinh Thị Cận, ấp Bình Đông, xã Cẩm Sơn, huyện Mỏ Cày, tỉnh Bến Tre. Sau đó đại diện hội đại gái của chúng tôi. Ba mẹ cô dâu chú rể Hoàng Nam và cô dâu Mỹ Hân rất là vui và phúc thấy con mình đã trưởng thành, đã yên bề gia thất. Và ngày đây chủ hôn họ nhà trai, chủ hôn họ nhà gái, chú rể Hoàng Nam và cô dâu Mỹ Hân xin được phép nghiêng mình kính chào toàn thể quý vị quan khách quý, lời chào mừng hạnh phúc nhất. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị quan khách kính mến, và những lời răn dạy của hai đấng sinh thành là ngày vui động lực thúc đẩy cho đôi biên ương Hoàng Nam và Mỹ Hân trên bước đường công danh sự nghiệp từ nay và về sau này. Và đây xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Văn Hoàng là song thân của chị Hoàng Nam, đại diện trai bên gia đình, có đôi lời phát biểu và răn dạy hai cháu của mình trong ngày hạnh phúc hôm nay. Vâng, và cũng được sĩ quyền quý thông gia bên gia đình ngày hôm nay, bà con đàng ngoại hai bên, nhà trai và nhà gái đã không quản ngại đường xa xa xôi, dành chút ít thời gian và ngọc của mình đến chung vui với gia đình của chúng tôi và để tân hôn của hai cháu Hoàng Nam và Mỹ Hân. Và xin được thay mặt gia đình xin cảm ơn tất cả quý vị quan khách, như là cảm ơn thằng Hạnh phúc nhất. Chúc quý vị và buổi tiệc thật là ngon miệng và hài lòng. Trong lúc chiêu đãi có điều chi sơ sót, đã bận biệt sự bỏ qua cho gia đình. Và mùa hè cũng đến, xin chúc tất cả quý vị có được những chuyến thật là ngày mát, nhiều niềm vui ý nghĩa trong gia đình. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Và giờ đây xin mời đôi biên ương đẹp nhất ngày hôm nay Hoàng Nam và Mỹ Hân sẽ cùng nhân lên những điều hiếu đồ nghĩa cho đấng sinh thành trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Và tiến tới một bước và uống cạn ly rượu này để cùng chúc mừng hai con của mình trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Xin mời quý ông bà.
Xin mời tất cả quý vị cùng lên thật cao để chúc mừng ngày hôm nay có thêm. Chúc mừng con công viên hay họ có thêm thành viên mới ạ. 1 2 3 vô. Cùng tiến tới bắt tay thăm hỏi sức khỏe và sau đó trở về tình bạn tiến trong ngày hạnh phúc của Hoàng Nam và Mỹ Hưng. Để đông đầy hạnh phúc và đông đầy yêu thương, xin mời The Beatles cùng tới thắp rượu để cùng hai rượu chăm bạn. Nếu như đây là mơ, xin cho tôi dành thêm phút giây này. Niềm vui khi bên nhau, có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nhịp nhau không nóng lên. Và đây xin mời các bạn sẽ cùng tới thắp bánh để cùng nhau chia ngọt sẽ là buồn. Quý vị và các thính giả chương trình ngày hôm nay, Hoàng Nam và Mỹ Hưng chính thức lên bậc thành chầu bên nhau. Và đây xin mời đây người trở về vị trí trung tâm ngành nghi thức uống rượu giao bôi. Thưa quý vị, bài thơ này là nghi thức hợp cộng giao bôi. Và đây ông tiện xin được mời tất cả toàn thể quý vị và khách quý sẽ góp đầy lên đi và nước ngọt của mình. Thì cùng lên hợp cao để chúc mừng cho Hoàng Nam và Mỹ Hưng ạ. Mời xin mời tất cả quý vị quan khách ạ. Và lúc này xin được cầu nói tất cả quý vị ạ. 1 2 3 go. À, có đẹp trai không quý vị? Có đẹp trai không bạn? Và con dâu Mỹ Hưng có xinh gái không quý vị? Mỹ Hưng, người con gái của quê hương Mỏ Cày Bến Tre, với mặt chưa xa và đại cát chiếc xa rôi màu trắng đầy tinh khôi của mình. Và đây sẽ bị cùng hướng mắt về sân khấu để đang xem trong gió trong mây những gì là đây ạ. Không biết ngày hôm nay quý vị muốn đồng viên ơi sẽ tập thể thế nào quý vị? Tập thế nào ạ? Vâng, khi xưa vừa mới quen nhau muốn hôn một cái mà sao phập phồng, hôm nay nên nghĩa vợ chồng muốn hôn một cái thỏa lòng ước mong. Xin bị giơ tay thật lớn ạ. Xin mời chú rể Hoàng Nam ạ. Tại vì ông biết hơn những nụ hôn thật là ngọt ngào và tôi đắm trong ngày phút đây. Những yêu thương nồng say. Xin bị giấu tay thật lớn ạ. Giấu tay thật dài thì nụ hôn sẽ là lâu quý vị. 1 2 3 trăm năm hạnh phúc. Và xin chúc tình yêu của Hoàng Binh và Mỹ Hưng như chim liền cánh, như cây liền cành, trăm năm hạnh phúc và trọn đời bên nhau. Và nghi thức của đời khép lại phần 1 của lễ ngày hôm nay. Và xin chúc tất cả quý vị khách trong bên tiền thật là công bằng và hài lòng. Xin cảm ơn tất cả quý vị của khách. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm xuôi. Vô trăm phần trăm ta chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Em xin chào mừng các bạn đã tới với cuộc trò đấu tiếng hát của Thành Trung. Em mời các bạn mình nha. Dạ, đến từ mọi người của chúng tôi. Không say mấy ai thèm uống làm chi, uống mà không say đến bao giờ mới cạn ly. Đêm nay anh em nhiều một hai ba điều thật đều, này bạn ơi xin chúc tình thân ái ta bền lâu. Uống rượu không say các anh đừng uống làm chi, uống mà không say đến bao giờ mới cạn ly. Đêm nay ta vui nhiều một hai ba điều thật đều, còn gì hơn ta nữa mình cùng can lý bạn ơi. Không say không về nhất định không say đừng về, không say là không về, uống mà không say là đừng về. Một đời ai chẳng say, bạn bè vui đó đây, có anh và tôi
nâng ly chúc cho hạnh phúc ngày mai. Hãy cùng nâng ly chúc cho đời vẫn còn say. Đêm nay anh em nhiều một hai ba yêu thật đều. Đừng về không xa lắm còn sợ gì mà không. Xin cảm ơn. Em còn
con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy nhẫn vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy nhẫn vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai muốn đến thay chân đã tuôn bay muôn đôi tình ước qua độ rồi thôi. Dù con sông hơi vươn lớn chưa vui phai ta còn vui. Trời quy ban ngắm xe trông thấy hình lại qua tình yêu rồi. Lối đồng mãi xanh tươi bước cả thầm nơi đây và thành một trai gái đón câu ca nhiều. Cái duyên đôi mình
suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với trời. Cái duyên đôi.